Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với channel của mình. Cho những bạn nào mà chưa biết mình thì mình tên là Thu. Mình đã từng là du học sinh Canada và hiện tại thì mình đang làm việc ở LCBO, là cái công ty rượu của chính phủ mà mang niềm vui đến cho mọi người ở mọi ngóc ngách của Ontario. Trên channel của mình thì mình sẽ chia sẻ thông tin và kinh nghiệm về việc du học Canada cũng như là định cư Canada, và sau đó mình sẽ chia sẻ về cách tìm việc và một số trend công nghệ việc làm ở Canada và chung là Bắc Mỹ. Thì hy vọng những cái thông tin mà mình chia sẻ sẽ giúp ích cho các bạn du học sinh ở Canada và cũng như là các đồng bào của mình ở Việt Nam. Let's get into it! Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một số chương trình định cư dành cho du học sinh. Nếu bạn đang là du học sinh ở Canada hoặc bạn đang có ý định đi du học Canada, bất kể trình độ là cử nhân, thạc sĩ, tiến sĩ hoặc là các bằng Diploma Certificate từ 1 hoặc 2 năm trở lên, thì bạn đều có vài lựa chọn để apply PR Canada. Cho những bạn nào mà không biết PR là gì thì PR hay còn gọi là Permanent Residency là cái status thường trú nhân ở Canada. Cái status thường trú nhân hoặc là PR của Canada thì tương ứng với thẻ xanh ở bên Mỹ. Trong video này thì mình sẽ dùng hai từ thẻ xanh và PR thay thế cho nhau. Theo như mình tìm hiểu thì tổng cộng có 4 diện định cư cho các bạn du học sinh sau khi mà các bạn đã tốt nghiệp để có thể apply trở thành thường trú nhân của Canada. Diện thứ nhất là phổ biến nhất là Express Entry. Thứ hai là chỉ định tỉnh bang Provincial Nominee Program. Thứ ba là Atlantic Immigration Pilot. Và thứ tư là Rural and Northern Immigration Pilot. Mình thì biết khá chi tiết về diện Express Entry vì mình đã nộp hồ sơ PR theo cái diện này. Còn các diện khác thì mình chỉ tìm hiểu sơ qua. Nhưng mà mình hy vọng là cái video này sẽ cho các bạn một vài ý tưởng để sắp xếp kế hoạch học hành và định cư Canada cho bản thân. Và các trang thông tin về các chương trình định cư này thì mình sẽ link ở dưới phần mô tả cho các bạn tự tìm hiểu thêm. Nào bây giờ thì mình sẽ bắt đầu nói về diện định cư Express Entry cho các bạn du học sinh. Đây là diện định cư phổ biến nhất và dành cho những ai có kinh nghiệm làm việc, bất kể là bạn đã học ở tỉnh bang nào hoặc bạn đã làm việc ở đâu. Express Entry nói sơ qua là chương trình định cư thu hút người lao động có kinh nghiệm làm việc tại Canada hoặc tại các nước khác. Mình sẽ không nói sâu thêm nữa vì mình đã nói về Express Entry ở cái video đầu tiên của mình và mình sẽ link ở bên trên này. Hoặc bạn cũng có thể xuống dưới phần mô tả và tìm cái link về video đầu tiên của mình. Ở video đầu tiên của mình thì bạn hãy tua đến đoạn 10 phút 07 giây và ở đó thì mình sẽ nói chi tiết về Express Entry. Mình cũng sẽ dẫn link dưới phần mô tả về cái trang thông tin của chính phủ mà có chứa thông tin chi tiết về Express Entry cho các bạn tự tìm hiểu thêm. Một trong các yêu cầu chính của Express Entry vào tháng 3 năm 2021 là bạn phải có kinh nghiệm làm việc ít nhất 1 năm trong các ngành NOC 0, A hoặc B tại Canada hoặc tại các nước khác. Đến đây thì có lẽ các bạn nào mới tìm hiểu định cư Canada sẽ bị bối rối. Các bạn đang là du học sinh mới sang đây học thì đã làm gì có kinh nghiệm làm việc? Thì đúng rồi, nếu mà các bạn chưa có kinh nghiệm làm việc thì không được nộp hồ sơ. Và mình xin nói thêm là cái kinh nghiệm làm việc trong khi các bạn đang học, ví dụ như các bạn đi làm thực tập co-op internship, không được tính vào cái số năm kinh nghiệm làm việc tại Canada. Kinh nghiệm làm việc chỉ được tính khi mà bạn đã hoàn thành chương trình học. Và sau đây mình sẽ trình bày về cách mà bạn có thể lấy đủ 1 năm kinh nghiệm làm việc ở Canada sau khi học xong. Sau khi bạn tốt nghiệp chương trình học của bạn thì bạn có thể apply cho cái Postgraduate Work Permit, hay còn gọi tắt là PGWP. Work Permit sẽ cho bạn được làm việc hợp pháp tại Canada. Và cái Postgraduate Work Permit này là một cái Open Work Permit, tức là nó sẽ cho phép bạn làm việc cho bất cứ công ty nào mà bạn thích. Ngược lại với một cái Work Permit bình thường thì bạn chỉ được làm cho một cái công ty nhất định thôi. Nên cái Postgraduate Work Permit này sẽ cho bạn rất nhiều cơ hội sau khi bạn hoàn thành chương trình học xong để bạn có thể tìm được một công việc yêu thích. Và hãy nhớ là cái công việc đó phải nằm trong các ngành NOC 0, A hoặc B để bạn có thể apply cho Express Entry. Trước khi đi vào chi tiết về cái Postgraduate Work Permit thì mình sẽ dẫn link ở dưới phần mô tả để cho các bạn tự tìm hiểu thêm chi tiết hơn. Bây giờ mình sẽ nói về cái thời hạn của cái Postgraduate Work Permit này. Cái thời hạn của cái Work Permit này thì tùy thuộc vào độ dài chương trình học của bạn. Điều đầu tiên hãy nhớ là cái chương trình học của bạn phải kéo dài ít nhất 8 tháng. Sau đó, thời hạn Work Permit này sẽ chia làm 2 loại. Loại thứ nhất là cho các chương trình học từ 8 tháng đến 2 năm. Trong cái range thời gian này thì cái Work Permit của bạn sẽ được bằng thời lượng của chương trình học. Ví dụ trong case của mình là mình đã học thạc sĩ ở Canada 1 năm cho nên là cái Postgraduate Work Permit của mình chỉ được 1 năm thôi. Và để lấy đủ 1 năm kinh nghiệm ở Canada thì cái timeline của mình khá là tight. Nhưng mình vẫn nộp được hồ sơ Express Entry
Thì ở video sau thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách mà mình đã nộp hồ sơ Express Entry khi mà cái Postgraduate Work Permit của mình chỉ được 1 năm. Loại thứ hai là cho các chương trình học từ 2 năm trở lên. Ở phân loại này thì cái Work Permit của bạn sẽ kéo dài 3 năm. Tức là dù chương trình học của bạn có phải là 2 năm hoặc là 4 năm thì cái Work Permit của bạn vẫn chỉ có 3 năm thôi. Và đặc biệt là nếu mà bạn muốn đi học chứng chỉ 1 năm thì bạn có thể gộp 2 cái chứng chỉ 1 năm lại. Và khi mà bạn apply cho cái Postgraduate Work Permit thì người ta vẫn tính là bạn đã đi học 2 năm. Và từ đó thì bạn sẽ có được cái Postgraduate Work Permit kéo dài 3 năm. Cái trang thông tin về cái này thì mình sẽ dẫn ở dưới phần mô tả cho các bạn tìm hiểu thêm. Vậy yêu cầu để lấy Postgraduate Work Permit là gì? Điều thứ nhất, bạn cần nhớ là trong cả cuộc đời bạn, bạn chỉ lấy được một cái Postgraduate Work Permit từ Canada thôi. Cho nên yêu cầu thứ nhất là bạn chưa bao giờ được nhận một cái Postgraduate Work Permit. Vậy cũng có nghĩa là bạn phải sắp xếp kế hoạch cẩn thận để học rồi lấy được cái Postgraduate Work Permit đấy để đi làm lấy đủ 1 năm kinh nghiệm rồi sau đó mới được apply PR theo diện Express Entry. Yêu cầu thứ hai là bạn phải tốt nghiệp một trường được chỉ định, gọi là Eligible Designated Learning Institutions hay gọi tắt là DLI. Danh sách các trường DLI thì gồm các trường sau trung học, tức là sau cấp 3, công lập hoặc một số các trường tư lập. Bạn có thể check xem cái trường mà bạn định đi học có nằm trong cái danh sách DLI này không bằng cách ấn vào cái link mà mình dẫn ở dưới phần mô tả rồi đánh tên trường bạn vào. Yêu cầu thứ ba là cái chương trình học của bạn phải cấp cho bạn một cái bằng hoặc một cái chứng chỉ. Cái này thì có thể là degree, diploma hoặc là certificate. Yêu cầu thứ tư là khóa học của bạn phải kéo dài ít nhất 8 tháng. Yêu cầu thứ 5 là bạn đã phải là một học sinh full time trong suốt thời gian chương trình học trừ kỳ cuối thì có thể là part time. Hoặc nếu bạn nghỉ học giữa chừng thì cái thời gian nghỉ đó phải được approve. Nếu thời gian nghỉ đó được approve thì bạn cũng có thể apply Postgraduate Work Permit như bình thường. Yêu cầu thứ 6 là cái chương trình học của bạn không phải để học tiếng Anh hoặc tiếng Pháp như một ngôn ngữ thứ hai. Yêu cầu thứ 7 là bạn không được học online trong phần lớn thời gian chương trình học của bạn. Đây là điều kiện cũ và trước đây thì chính phủ từng nói là bạn không được học online quá 50% thời lượng học. Nhưng bây giờ tại vì tình hình dịch bệnh COVID-19 cho nên là học sinh đã phải học online 100% rồi. Nên chính sách này đã được sửa lại để phù hợp hơn. Mình đọc qua thì là nếu mà bạn nhập học vào kỳ mùa xuân hoặc mùa hè năm nay thì bạn vẫn có thể học online đến tháng 12 năm nay, năm 2021. Và cái chính sách này thì đã được sửa đổi liên tục từ năm ngoái đến bây giờ. Cho nên là nếu mà tình hình dịch bệnh căng thẳng hơn thì mình nghĩ là chính sách sẽ còn sửa nữa để phù hợp với các bạn học sinh hơn. Nên các bạn sang đây du học để được đi định cư thì cũng đừng lo quá. Tại chính phủ Canada cũng khá là tử tế. Nói đến tình hình Covid thì chính phủ Canada đang có một cái trang dành riêng cho các chính sách cho sinh viên quốc tế trong thời gian Covid-19 và mình sẽ dẫn cái link đó ở bên dưới cho các bạn xem. Yêu cầu thứ 8 để xin Postgraduate Work Permit là bạn phải nộp hồ sơ xin Postgraduate Work Permit trong vòng 180 ngày, tức là khoảng 6 tháng sau khi mà bạn đã tốt nghiệp. Nhưng hãy nhớ là sau khi bạn học xong thì cái Study Permit của bạn cũng sẽ hết hạn sau 90 ngày. Thì để bạn có thể ở liên tục trong Canada mà không phải đi ra ngoài thì bạn hoặc là phải apply cái hồ sơ xin Postgraduate Work Permit trước khi mà cái Study Permit của bạn hết hạn. Hoặc nếu lúc đó bạn chưa tìm được việc thì bạn có thể đi cái option thứ hai. Option thứ hai tức là bạn chuyển cái status của bạn sang thành visitor visa, tức là bạn đang ở Canada như một du khách, như một visitor thôi. Và lúc này thì bạn sẽ không được đi học, không được đi làm việc. Sau khi bạn đã nộp hồ sơ apply cho cái Postgraduate Work Permit thì bạn bây giờ đang có implied status là bạn có thể đi làm việc hợp pháp ở Canada luôn. Và hãy tích lũy đủ 1 năm kinh nghiệm trong các ngành NOC 0, A hoặc B để có thể nộp hồ sơ xin PR theo chương trình Express Entry. Và tin mừng cho các bạn mà Postgraduate Work Permit của các bạn sắp hết hạn thì chính phủ Canada đã ra chính sách mới cho các bạn gia hạn Work Permit này. Và cái Open Work Permit mới này sẽ có thời hạn up to 18 tháng tùy thuộc vào cái hạn passport của bạn. Điều này thì mình nghĩ là do tại đại dịch rồi lockdown nên là khá nhiều người bị thất nghiệp ấy, và cũng khá là khó cho các bạn sinh viên mới ra trường để có thể tìm được một công việc tốt, nên sẽ không công bằng lắm cho các bạn học sinh, và chính phủ thì muốn bù đắp cho các bạn ở khoản này. Cho nên chính phủ mới ra thêm chính sách là bạn có thể gia hạn cái Postgraduate Work Permit. Mình sẽ dẫn link ở dưới phần mô tả để cho các bạn tự tìm hiểu thêm. Vậy tóm tắt cho phần này thì các bạn cần nhớ 7 điều. Thứ nhất, sau khi các bạn tốt nghiệp xong, các bạn có thể apply cho Postgraduate Work Permit ở Canada để làm việc hợp pháp và lấy kinh nghiệm làm việc ở Canada. Thứ hai, bạn chỉ có thể lấy Postgraduate Work Permit ở Canada một lần trong đời. Thứ ba, thời hạn Postgraduate Work Permit thì tùy thuộc vào độ dài chương trình học của bạn. Thứ tư, bạn có thể học nhiều chương trình học để gộp thời gian học của bạn.
Thứ năm, để apply PR theo diện Express Entry thì bạn cần ít nhất 1 năm kinh nghiệm làm việc tại Canada theo các ngành NOC 0A hoặc B. Thứ 6, có chính sách mới để bạn gia hạn cho Postgraduate Work Permit. Và thứ 7, Postgraduate Work Permit kéo dài 1 năm vẫn có thể giúp bạn nộp hồ sơ định cư Canada. Và mình sẽ chia sẻ cái kinh nghiệm của mình trong cái điều này ở một cái video sau. Vậy là mình đã nói xong con đường đầu tiên để các bạn du học sinh apply PR của Canada theo diện Express Entry. Bây giờ thì mình sẽ nói về các chương trình định cư khác cho du học sinh Canada. Như mình đã nói ở đầu video là còn 3 chương trình khác. Chương trình chỉ định của tỉnh bang, Provincial Nominee Program, Atlantic Immigration Pilot và Rural and Northern Immigration Pilot. Chương trình chỉ định tỉnh bang thì tùy thuộc vào tỉnh bang. Các bạn hãy lên trang web của từng tỉnh bang để có thể xem rõ là có những diện nào dành cho bạn. Ví dụ như Ontario của mình thì có 3 chương trình sau cho các bạn du học sinh. Thứ nhất là sinh viên quốc tế có job offer. Thứ hai là sinh viên thạc sĩ. Thứ ba là sinh viên PhD. Mình đã tìm hiểu khá kỹ về chương trình định cư dành cho sinh viên thạc sĩ vì hồi đó mình đi học thạc sĩ 1 năm mà. Yêu cầu thì nghe khá là dễ, bạn chỉ cần đi học thạc sĩ ở Ontario và được nhận cái bằng thạc sĩ thì bạn có thể apply. Nghe tưởng dễ nhưng thực ra rất là cạnh tranh luôn đấy. Mỗi năm Ontario sẽ mở cổng nộp hồ sơ cho cái diện này một lần và mỗi lần thì họ chỉ lấy khoảng 1.000 người và họ sẽ không báo trước là khi nào sẽ mở cổng nộp hồ sơ. Thêm nữa là mình nghe nói mỗi lần họ mở cổng nộp hồ sơ họ chỉ mở mấy tiếng thôi là họ đã nhận đủ 1.000 hồ sơ rồi. Nên bạn sẽ phải check website của họ hàng ngày. Hoặc bạn có thể viết ra cái script gì đấy để có thể thông báo cho bạn khi mà cái cổng nộp hồ sơ của họ có thay đổi. Vì cạnh tranh như vậy và thời gian của mình thì không có nhiều, cho nên mình đã nộp hồ sơ theo diện Express Entry. Để xem chính sách của các bang khác thì các bạn tự Google tìm hiểu nhé. Còn 2 diện thử nghiệm Atlantic Immigration Pilot hoặc diện Rural and Northern Immigration Pilot. Nếu bạn muốn đi du học rồi định cư theo 2 diện này, bạn sẽ phải học ở các trường được chỉ định ở các vùng được nêu tên trong 2 diện này. Và sau khi tốt nghiệp, bạn phải có được một cái job offer từ một công ty được chỉ định. Về độ khó dễ của 2 cái chương trình này thì mình cũng không rõ. Mình chỉ biết là các vùng này đang muốn phát triển kinh tế nên chính phủ đang thu hút người nhập cư và tạo khá nhiều điều kiện cho các công ty ở đây tuyển người lao động nước ngoài. Để tóm tắt lại thì trong video này mình đã nói về các chương trình định cư dành cho du học sinh Canada, cụ thể là chi tiết về Express Entry và sơ qua về các chương trình chỉ định tỉnh bang, Atlantic Immigration Pilot và Rural and Northern Immigration Pilot. Và điều quan trọng thì phải nói 2 lần. Cho diện Express Entry, khi các bạn du học sinh apply cho cái Postgraduate Work Permit thì các bạn cần phải nhớ. Một, sau khi bạn tốt nghiệp chương trình học ở Canada, bạn có thể apply cho cái Postgraduate Work Permit. Đây là một cái Open Work Permit có thể cho bạn làm việc cho bất cứ công ty nào. Thứ hai, bạn chỉ có thể lấy Postgraduate Work Permit một lần trong đời. Cho nên bạn phải sắp xếp kế hoạch học tập và làm việc cẩn thận. Vì bạn không thể học 1 năm rồi lấy cái Postgraduate Work Permit 1 năm rồi đi học 1 năm và muốn lấy lại một lần nữa. Thứ ba, thời hạn Postgraduate Work Permit của bạn thì tùy thuộc vào thời gian học của bạn. Thứ tư, bạn có thể gộp nhiều chương trình học để kéo dài cái thời gian học của bạn. Thứ năm, để apply PR theo diện Express Entry thì bạn cần ít nhất 1 năm kinh nghiệm làm việc trong các ngành NOC 0A hoặc B. Thứ sáu, có một chính sách mới giúp cho các bạn gia hạn Postgraduate Work Permit. Thứ bảy là nếu cái Postgraduate Work Permit của bạn chỉ kéo dài 1 năm thôi và bạn không thể extend được nó thì bạn vẫn có thể apply PR Canada. Và đấy là trường hợp của mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm của mình trong video sau. Tất cả các trang thông tin mà mình đã dùng cho cái video này thì mình sẽ dẫn ở dưới phần mô tả. Nếu bạn muốn tìm hiểu thêm thông tin về Express Entry thì hãy click vào cái link ở trên này. Cái link đấy là video đầu tiên của mình. Và các bạn hãy tua đến đoạn 10 phút 07 giây. Ở đó thì mình sẽ nói kỹ hơn về Express Entry. Và video của mình đến đây là hết rồi. Hy vọng là cái thông tin mình chia sẻ cho các bạn đã giúp cho các bạn phần nào. Và đừng ngại ngần cho mình một like. Nếu bạn còn gì thắc mắc thì hãy comment ở bên dưới. Và nếu có thời gian thì mình sẽ trả lời các bạn tận tình. Để cập nhật những chia sẻ mới nhất của mình thì hãy ấn subscribe và ấn nút chuông để bật thông báo. Như mình đã nói là trên channel của mình sẽ nói về định cư du học Canada, làm việc tại Canada và những cái tips khác cho các bạn du học sinh có thể hòa nhập với cuộc sống ở đây, tìm việc làm và phát triển kỹ năng của mình. Còn bây giờ thì bye bye! Xin chào mọi người, mình lại có một khách mời đặc biệt là Batman. Batman là một con mèo xám Russian Blue. Batman thì siêu thông minh và siêu khỏe, suốt ngày mở mấy cái cửa sliding doors ở trong nhà mình ấy. Xong rồi mỗi sáng lúc mà mình còn chưa dậy 6 giờ sáng thì nó kêu ngao ngao ở trước cửa đòi vào. Xong lúc nó vào được là nó sẽ phải trèo lên giường rồi ăn tay của mình, liếm cái tay của mình. Nếu bạn thấy Batman dễ thương thì hãy like cái video này và subscribe trên channel của mình. Và sau đó hãy lên Instagram để follow Batman và người em Robin. Batman sẽ cảm ơn các bạn nhiều.
Thế này chắc là abuse rồi.